Khi nghĩ về đau đớn và đau khổ, chúng ta thường ít nhiều nghĩ chúng khá giống nhau. Khi có đau đớn, thì cũng có đau khổ. Và chúng ta chỉ có thể thoát khỏi đau đớn nếu chúng ta loại bỏ đau khổ, phải không? Chà, mặc dù hai kinh nghiệm này liên kết với nhau, đau đớn và đau khổ là hai điều khác nhau về cơ bản. Đối với những người theo đạo Phật, đau đớn là không tránh khỏi, đau khổ là tự nguyện, là một câu nói của Phật giáo chỉ ra một sự thật cơ bản của sự tồn tại. Đó là đau khổ và phiền não là một phần cố hữu của cuộc sống. Chúng ta mắc bệnh, bị thương, mất người thân, của cải, địa vị xã hội cuộc sống của chúng ta. Nhưng bất chấp những khó khăn mà chúng ta gặp phải, mức độ đau khổ mà chúng ta tạo ra vẫn khác nhau ở mỗi người. Có những bất hạnh lớn nhất nhưng hầu như không ảnh hưởng đến một số người, trong khi sự bất tiện nhỏ nhất lại khiến những người khác rơi vào trạng thái đau đớn tột cùng. Vì vậy, có thể nào đau đớn là điều chúng ta có thể kiểm soát và không phải lúc nào cũng do đau khổ. Chân lý cao quý đầu tiên của Phật giáo cho chúng ta biết rằng, đau khổ là một phần của cuộc sống trên thế gian và xuất hiện dưới nhiều hình thức khác nhau, như buồn phiền, sợ hãi mất mát và than thở. Hầu hết nếu không phải tất cả mọi người đều trải qua những hình thức đau khổ này, vào một thời điểm nào đó trong cuộc đời. Tin tốt là Phật giáo đưa ra một lối thoát, vì Đức Phật đã đưa ra những lời dạy của Ngài để chấm dứt đau khổ. Một phần của quá trình này là nhận thức rằng sự đau khổ do các thế lực bên ngoài gây ra là không thể tránh khỏi, nhưng chúng ta có thể giảm thiểu sự đau khổ lớn thêm nữa. Bài viết này đi sâu vào quan điểm của Phật giáo về đau khổ, và làm thế nào chúng ta có thể bớt đau khổ hơn, mặc dù nghịch cảnh và bất hạnh là một phần của cuộc sống. Là con người, chúng ta không thể thoát khỏi bản chất vô thường của cuộc sống. Môi trường luôn thay đổi. Đôi khi cuộc sống mang lại cho chúng ta của cải, và lúc khác, cuộc sống lấy đi của chúng ta tất cả những gì chúng ta có. Theo đạo Phật, nếu cho rằng mình có thể thoát khỏi sự vận động thất thường, khó lường của vũ trụ, là mình chưa có cái nhìn rõ ràng về thực tại, đó là lúc đau khổ khởi phát. Chúng ta đang nhìn mọi thứ diễn ra như thế nào, bao gồm cả sự thật về tình trạng của con người. Chẳng phải vì vậy mà chúng ta ôm ảo tưởng về sự tự tồn bằng cách tích lũy của cải, quá chú trọng vào việc tự bảo vệ mình, và những nỗ lực không ngừng để duy trì những gì chúng ta thực sự không thể kiểm soát. Là một nền văn hóa bị ám ảnh bởi sự an toàn và ngăn chặn khó khăn, chúng ta có thể phủ nhận một sự thật cơ bản mà Đức Phật đã dạy cho chúng ta. Bất cứ điều gì chúng ta làm, chúng ta không thể thoát khỏi sự sụp đổ của mọi thứ. Điều này có nghĩa là, bất chấp những nỗ lực của chúng ta để bảo vệ bản thân và chạy trốn khỏi những thứ như già, chết, thảm họa và mất mát, chúng ta vẫn sẽ gánh chịu những yếu tố tồn tại này. Phật giáo đề cập đến những thay đổi và thay đổi không thể tránh khỏi trong cuộc sống là tám pháp thế gian, bao gồm hạnh phúc và khổ đau, được và mất, khen và chê, vinh và nhục. Hầu hết mọi người trong cuộc sống đều theo đuổi hạnh phúc, lợi ích, lời khen ngợi và danh tiếng, và tránh những điều ngược lại như phủ nhận mặt kia của một đồng tiền. Nhưng làm thế sẽ khiến chúng ta trở thành đồ chơi trong môi trường của mình, thay vì làm chủ sức khỏe tinh thần của chúng ta. Do đó, đối với hầu hết mọi người, sự yên tĩnh bên trong phụ thuộc vào những ý tưởng bất chợt của vũ trụ. Như Đức Phật đã nói, khi được, mất, tôn vinh, hổ thẹn, chỉ trích, khen ngợi, vui sướng hay đau khổ phát sinh cho một người bình thường, họ không suy nghĩ, được, vân vân, đã phát sinh cho tôi. Nó không ổn định và có thể thay đổi. Anh ấy không nhận thức rõ nó như thực tế. Anh ấy hoan nghênh cái được và chống lại cái mất. Anh ấy hoan nghênh địa vị và nổi dậy chống lại sự ô nhục. Anh ấy hoan nghênh những lời khen ngợi và nổi loạn chống lại sự chỉ trích. Anh ấy hoan nghênh niềm vui và nổi loạn chống lại nỗi đau. Đức Phật mô tả tình trạng khó khăn của con người, bị mắc kẹt trong bánh xe đau khổ, sống cuộc đời không ngừng theo đuổi những gì chúng ta mong muốn, và nổi loạn chống lại những gì chúng ta bị đẩy lùi. Cơ chế này dẫn đến tuyệt vọng, vì chúng ta luôn sợ mất đi những gì mình có và gặp phải những gì mình trốn tránh. Nhưng nếu chúng ta nhìn kỹ hơn vào thực tế cuộc sống, chúng ta sẽ không bao giờ tìm thấy những gì chúng ta tìm kiếm nếu để hạnh phúc của mình phụ thuộc vào hoàn cảnh bên ngoài, bởi vì mọi điều may mắn đều đi kèm với một lời nguyền. Trong mọi niềm vui đều có gốc rễ của nỗi đau, đó là chính niềm vui đó sẽ biến mất và không có khả năng lấy lại nó. Với lợi ích luôn đi kèm với khả năng mất mát. Khen ngợi có thể biến thành đổ lỗi,
và cùng với sự nổi tiếng là nguy cơ bị phỉ báng. Do đó, chúng ta càng gắn bó với những hoàn cảnh mong muốn bên ngoài, chúng ta càng có xu hướng hướng tới những mặt trái không mong muốn của chúng. Vấn đề là, tất cả những thay đổi này của hoàn cảnh về cơ bản không nằm trong tầm kiểm soát của chúng ta. Bất cứ điều gì có thể xảy đến với chúng ta, nó sẽ xảy đến với chúng ta. Chúng ta có thể bị thương khi tham gia giao thông hoặc bị đâm bởi một tên trộm trong một con hẻm tối. Và ngay cả khi chúng ta tránh và đến những nơi an toàn, chúng ta có thể trở thành nạn nhân của bệnh tật và mất đi những gì chúng ta có do những thứ như thiên tai và chiến tranh. Chúng ta tự lừa dối mình nếu nghĩ rằng chúng ta có thể tránh được nỗi đau. Hơn nữa, bản thân việc theo đuổi việc trốn tránh nỗi đau đã gây đau đớn, vì chúng ta có thể giảm thiểu sự khó chịu, nhưng chúng ta vẫn phải chịu đựng nỗi sợ hãi khi gặp phải nó. Một ví dụ là một hiện tượng được gọi là lo lắng xã hội. Những người mắc chứng lo âu xã hội phải chịu đựng nỗi sợ hãi quá lớn về các tương tác xã hội. Một cách phổ biến để thoát khỏi nỗi sợ hãi này là tránh tiếp xúc xã hội càng nhiều càng tốt. Nhưng sự trốn tránh hoàn toàn không xóa bỏ được nỗi sợ hãi khi ở trong một môi trường xã hội. Nó duy trì và thậm chí có thể làm tồi tệ hơn. Ngoài ra, chúng ta luôn lo lắng về khả năng tiếp xúc xã hội. Điều này có thể tạo ra nhiều đau khổ hơn là bản thân việc giao tiếp xã hội. Hơn nữa, sâu thẳm bên trong, chúng ta biết rằng, một ngày nào đó, dù thế nào đi nữa, chúng ta cũng phải gặp gỡ mọi người. Vì vậy, bằng cách tránh mọi người, về cơ bản, chúng ta đang trốn trong một góc tối của phòng giam trong sự hồi hộp chờ đợi cuộc hành quyết của mình. Thay vì chạy trốn khỏi điều không thể tránh khỏi, chúng ta có thể muốn học cách xử lý nó, tốt nhất là ngay cả trước khi gặp phải nó, điều mà sự thực hành Phật giáo hướng tới. Nhưng làm thế nào chúng ta có thể làm điều này? Có một câu chuyện ngụ ngôn Phật giáo chỉ ra cách chúng ta có thể đối phó với đau khổ một cách khéo léo. Hãy tưởng tượng bạn đang đi trên một con đường núi, và đột nhiên bạn bị một mũi tên bắn trúng. Vâng, mũi tên rất đau. Tệ hơn nữa, ở đằng xa, bạn thấy một mũi tên khác đang lao tới. Nhận thức được mũi tên này, bạn có một sự lựa chọn, bạn sẽ tránh mũi tên thứ hai hay để nó trúng bạn. Mũi tên đầu tiên tượng trưng cho nỗi đau không thể tránh khỏi, mà chúng ta gặp phải trong cuộc đời. Chúng ta thường không thấy mũi tên này lao tới, và nếu có, chúng ta cũng không có khả năng chắc chắn để ngăn chặn nó. Do đó, thật bi thảm, đó là một nỗi đau mà chúng ta phải gánh chịu chừng nào chúng ta còn sống. Mũi tên đầu tiên là khi bạn bị tắc đường, hoặc ai đó xúc phạm bạn, hoặc bạn đời lừa dối bạn. Chúng ta có thể tác động đến những điều này ở một mức độ nào đó, nhưng chúng ta không bao giờ có thể hoàn toàn tránh được chúng. Nhưng mũi tên thứ hai thì khác. Trái ngược với điều thứ nhất, chúng ta có thể tránh điều thứ hai. Mũi tên thứ hai đại diện cho phản ứng của chúng ta đối với mũi tên đầu tiên. Nó đau hơn vì nó chạm vào cùng một chỗ. Doug Smith, giám đốc nghiên cứu của Học viện Giáo pháp trực tuyến, mô tả mũi tên thứ hai như sau. Đó là mũi tên mà chúng ta có thể gọi là đau khổ hay bất toại nguyện. Nó đi kèm với tất cả những đau đớn, khó chịu của mũi tên đầu tiên đó. Doug Smith, Doug Dahmer, kênh YouTube, Two Arrows of Buddhism. Ví dụ, hãy tưởng tượng rằng bạn bị đuổi việc. Bạn bỏ lỡ các cơ hội nghề nghiệp, mất đi những đồng nghiệp mà bạn có thể yêu mến và phải giải quyết các hậu quả tài chính. Nhưng đây là những khó chịu bình thường trong cuộc sống, mà hầu hết mọi người đều trải qua vào một lúc nào đó. Nói cách khác, bạn trúng mũi tên đầu tiên. Bây giờ, bạn có thể kéo mũi tên này ra và tránh mũi tên thứ hai bằng cách chấp nhận tình huống, và tiếp tục. Nhưng bạn cũng có thể nán lại, để mũi tên thứ hai bắn trúng mình, và đau khổ hơn cả việc mất việc. Bằng cách nổi loạn chống lại tám pháp thế gian, bằng cách phẫn nộ, chán nản và tự dằn vặt bản thân, chúng ta làm cho một tình huống khó chịu trở nên tồi tệ hơn nhiều so với hiện tại. Điều tương tự cũng xảy ra với sự lo lắng. Bản thân sự lo lắng là một cảm giác thể chất mà chúng ta cho là không thoải mái. Có vô số lý do khiến sự lo lắng xuất hiện. Một trong số đó là chống lại sự lo lắng này. Alan Watts đã so sánh kiểu suy nghĩ này với sự dao động mà chúng ta thấy trong những chiếc TV cũ. Ông ấy mô tả nó như sau, và tôi trích dẫn. Tôi lo lắng, và tôi không nên lo lắng. Nhưng vì tôi không thể ngừng lo lắng, tôi lo lắng vì tôi lo lắng. Kết thúc trích dẫn. Vì vậy, lo lắng đến rồi đi, đó là mũi tên đầu tiên trong trường hợp này. Nhưng khi chúng ta chống lại nó, thì sự lo lắng tăng lên. Do đó, chúng ta cũng cố gắng chiến đấu, vân vân, đó là mũi tên thứ hai.
Phật giáo thừa nhận sự tồn tại của đau khổ, nhưng đồng thời cũng đưa ra một con đường để thoát khỏi nó. Thuốc giải độc cho đau khổ đi kèm với bát chánh đạo, được coi là con đường dẫn đến giải thoát khỏi đau khổ, một trạng thái được gọi là giác ngộ. Bát chánh đạo quá rộng để trình bày trong một video, và có rất nhiều chi tiết có sẵn nếu bạn quan tâm. Thay vào đó, chúng ta sẽ kết thúc video này bằng một vài ý tưởng Phật giáo để giúp mọi người tìm thấy sự nhẹ nhõm khi đối mặt với những con sóng thế gian không thể tránh khỏi. Nhận thức. Giữa mũi tên thứ nhất và mũi tên thứ hai có khoảng trống. Trong không gian này, chúng ta có thể quyết định những gì chúng ta làm. Chúng ta chọn để mũi tên thứ hai bắn trúng mình hay chúng ta chọn tránh nó. Để tránh nó, chúng ta phải nhận thức được rằng chúng ta có một sự lựa chọn. Vì vậy, nó bắt đầu với nhận thức rằng mũi tên đầu tiên là không thể tránh khỏi, nhưng mũi tên thứ hai là tùy chọn. Những cảm xúc như tức giận, oán giận và các hoạt động tinh thần lan man, như suy nghĩ và lo lắng quá mức đều là những biểu hiện của mũi tên thứ hai. Bản thân chúng không phải là sự kiện không may, tức là mũi tên thứ nhất mà là hậu quả của nó. Bất cứ khi nào chúng ta cảm thấy khó chịu vì điều gì đó, chúng ta có thể cố gắng buông bỏ những suy nghĩ và cảm xúc này. Nếu chúng ta biết điều này, chúng ta có thể chuyển trọng tâm từ mũi tên thứ nhất sang mũi tên thứ hai, điều mà chúng ta có thể làm được. Trong Phật giáo, thiền định và chánh niệm là chìa khóa cho nhận thức này. Bằng cách quan sát cảnh quan bên trong, chúng ta khám phá những gì đang diễn ra bên trong mình, và thực hiện công việc cần thiết để loại bỏ những trạng thái tinh thần tiêu cực, và tránh đau khổ thêm nữa. Chúng ta chỉ có thể tránh mũi tên thứ hai, nếu chúng ta học cách nhìn thấy nó đang đến. Không bám vào một ảo tưởng. Nền tảng của tư tưởng Phật giáo là nhận thức về vô thường. Do đó, thuật ngữ những con sóng thế gian rất hiệu quả, vì nó minh họa những thay đổi đang diễn ra giữa niềm vui và nỗi đau, được và mất, vân vân. Không có gì vẫn như cũ cả. Như Alan Watts đã từng tuyên bố, thay đổi chỉ là một từ khác cho cuộc sống. Do đó, bám víu vào những hoàn cảnh dễ chịu là một ý tưởng tồi tệ, giống như chúng ta đang bám lấy nước. Ngay khi chúng ta nghĩ rằng mình có nó, thì nó đã tuột khỏi tay chúng ta rồi. Nếu chúng ta đòi hỏi thế giới phải giữ nguyên như cũ, chúng ta sẽ bám vào một ảo tưởng, và chúng ta sẽ thất vọng khi chúng ta đối diện với sự thật. Điều này không có nghĩa là chúng ta không thể tận hưởng cuộc sống. Chúng ta có thể, miễn là chúng ta thấy bản chất nhất thời của nó như một phần của cuộc mặc cả. Như Đức Phật đã nói, thế giới bị ảnh hưởng bởi cái chết và sự suy tàn. Nhưng người khôn ngoan không đau buồn đã nhận ra bản chất của thế giới. Đức Phật Thích Ca, Sutta Nibbata. Lướt sóng thế gian. Khi thời gian tốt đẹp là thoáng qua và thời gian khó khăn là không thể tránh khỏi, tại sao chúng ta lại tự hành hạ mình bằng cách bám vào cái trước và chạy trốn khỏi cái sau? Tại sao chúng ta không thể chấp nhận rằng những gì chúng ta đang tận hưởng sẽ sớm biến mất, và rằng dù chúng ta trốn ở đâu và chạy bao xa, bất hạnh sẽ đến với chúng ta bằng mọi cách? Thay vì nắm bắt hoặc chống lại những cơn gió thế gian, chẳng phải sẽ tốt hơn nếu chúng ta di chuyển theo chúng một cách khéo léo hay sao? Nếu chúng ta chèo thuyền thành công trên sóng vô thường, chúng ta sẽ không bao giờ chìm. Các thủy thủ được đào tạo bài bản có thể giữ cho thuyền của họ nối ngay cả trong điều kiện thời tiết khắc nghiệt nhất, khó lường nhất. Vì vậy, có lẽ chúng ta có thể nói rằng, giáo lý nhà Phật mang lại lợi ích cho chúng ta trong việc chuyển hóa từ những người trôi nổi bơ vơ thành những thủy thủ tài giỏi. Nếu các bạn thấy nội dung này hữu ích, hãy cho một lượt thích và đăng ký để ủng hộ kênh. Cảm ơn các bạn đã theo dõi.